Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Ê, Lulu, không biết tôi còn nợ gì với mọi người không nhỉ? Ông á? Tôi không rõ nữa. Cơ mà thấy nhiều người muốn ông làm về các video về các điều khoản ISO 901 và cách thỏa mãn các điều khoản đó. Các điều khoản thì tôi đang bắt đầu làm rồi mà. Mọi người có thể vào các playlist. Có playlist về nhận thức và hiểu các điều khoản ISO đấy. Cứ vào đó thì có thể học được là ok ngay. À, ông có còn nhớ một video làm về 7 lưu ý khi đọc ISO không? Nhá, hình như tôi đang làm dở. Tôi đã nói về điều gì rồi? Thì ông mới ra phần 1 thôi, mới trình bày được 3 lưu ý đầu tiên liên quan đến xác định các yêu cầu này, trường hợp nào có thể bỏ qua được các yêu cầu này, và các trường hợp liên quan đến duy trì tài liệu, lưu trữ hồ sơ. À, nhớ ra rồi. Vậy thì hôm nay chúng ta sẽ nói về 4 lưu ý còn lại nhé. Đảm bảo sau khi biết hết được 7 lưu ý này thì ông và mọi người sẽ đọc và áp dụng ISO 901 một cách hiệu quả hơn rất nhiều. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Này, Lulu, đọc ISO có thấy nhiều câu khó hiểu không? Có chứ, đọc nhiều câu chả hiểu cái gì. Tôi cứ cảm thấy nó hàn lâm mà học thuật thế nào ấy. Đây, kiểu như câu này này. Tổ chức phải hoạch định làm thế nào để tích hợp và hệ thống các hành động hoặc trong các quá trình của hệ thống chất lượng. Hay là cái câu này, mục đích của sự thay đổi, tính toàn vẹn của hệ thống. Đau đầu lắm, Nana ơi. Thế thì lưu ý thứ tư sẽ giúp ông và mọi người đỡ đau đầu hơn rất nhiều. Tất cả các từ vựng quan trọng được sử dụng trong ISO 9001 đều được định nghĩa rõ ràng trong ISO 9000. ISO 9000 có phải là tiêu chuẩn mà ông hay nhắc đến ở trong các video trước không? Đúng rồi, không phải là nhắc 1-2 lần đâu, mà rất nhiều lần ấy. Vì nó được ví như cuốn từ điển vàng trong làng chất lượng. Nó định nghĩa này, giải thích các từ vựng một cách rõ ràng và mạch lạc. Và phần 3 của ISO 9001 cũng đã lưu ý các thuật ngữ nó dùng là 100% dùng từ ISO 9000 đây này. Nhưng mà tôi dốt tiếng Anh lắm. Nếu có thì không biết cách tra thế nào. Cũng giống như bộ tiêu chuẩn ISO 9001 thì ISO 9000 cũng đã được dịch sang tiếng Việt, giúp ông và mọi người dễ dàng tra cứu. Ô, thì kiếm cái bộ tiêu chuẩn ISO 9000 này ở đâu đấy? Thực ra tài liệu này cũng khá là phổ biến trên mạng rồi. Nếu ông chưa có và cũng không biết tải ở đâu thì có thể xem link ở trong phần mô tả của video này. Tôi đã để link ở đấy rồi, mọi người có thể click vào và tải nó. Khi mọi người đọc một câu hay điều khoản nào khó hiểu, thực ra bản chất là bạn không rõ các từ vựng trong câu đó có ý nghĩa là như thế nào. Nếu như hiểu được các từ vựng thì chắc chắn bạn sẽ hiểu cái yêu cầu đấy. Đúng thế, cũng vì lý do đấy mà tôi đọc tiêu chuẩn ISO 9001 thấy khó vãi cả bịp. Nhiều lúc không biết ý của thằng ISO này muốn gì nữa, cứ nghĩ hoài mà không trả. Đúng vậy, nhiều người khi mới bắt đầu đọc ISO 9001 sẽ gặp phải những trường hợp như vậy. Giống như bạn đi tán gái mà không biết em ý thích gì, muốn gì thì làm sao mà tán được. À, thì ISO 9000 như là cuốn bí kíp để đọc vị ISO 9001 phải không? Chuẩn luôn. Khi đọc không hiểu chỗ nào thì cứ dở ISO 9000 ra, tra các từ keyword ở đấy, đọc cái là hiểu ngay thôi. Còn nếu mà vẫn chưa hiểu á thì vào YouTube kênh của Lala Plus tôi đây này, xem xong đảm bảo hiểu 100% luôn. Lưu ý thứ 5, các thuật ngữ công ty bạn sử dụng trong hệ thống quản lý chất lượng không cần phải giống hệt tiêu chuẩn ISO 9001. Tức là sao cơ? Tức là các thuật ngữ này, tên gọi các tài liệu, quá trình, quy trình của bạn không cần phải theo ISO 9001 phiên bản 2015 này y hệt. Nếu ISO gọi một cái gì đó là A thì bạn không cần phải gọi đó là A
mà có thể gọi là B, C, D hoặc Z sao cho phù hợp. Cụ thể hơn được không ông? Như thế này nhé, có rất nhiều công ty áp dụng tiêu chuẩn ISO từ cái thời ISO còn là phiên bản 2008 hoặc thậm chí là phiên bản 2000. Họ đã quen gọi các thuật ngữ cho tài liệu là quy trình, quy định hoặc thủ tục, QT 123 gì đó. Nhưng khi phiên bản 2015 này ra thì ông ấy thay đổi rất nhiều các thuật ngữ sử dụng trong tiêu chuẩn này. Cụ thể bạn có thể thấy phiên bản 2008 thì có thuật ngữ là sổ tay chất lượng, nhưng phiên bản 2015 thì lại không thấy đâu cả. Ô, thế thì các công ty đó muốn chứng nhận cho ISO 9001 phiên bản 2015 thì phải xóa bỏ cái thuật ngữ sổ tay chất lượng này đi à? Không nhé, không cần phải làm thế đâu. Nhưng có rất nhiều người đã làm vậy do họ không biết cái lưu ý này, nghĩ rằng ISO không dùng nữa thì phải bỏ đi thì mới thỏa mãn khi đánh giá audit. Ô, thế thì trong cái tiêu chuẩn là 2015 ấy, người ta không sử dụng cái thuật ngữ tài liệu và hồ sơ nữa. Nếu thế thì chắc là có người bỏ đi hết à? Thế lấy gì đâu mà dùng? Thì thế mới nói, ISO đã đoán được điều này nên ISO đã tạo ra phụ lục A đây này. Do vậy, bạn không cần phải thay thế các thuật ngữ trong các tài liệu, quy trình, quy định của bạn giống hệt như ISO. Nếu như một người làm về hệ thống thấy tiêu chuẩn phiên bản mới 2015 này, ông ISO 901 dùng từ nhà cung cấp bên ngoài, thế là ông ý lục tung các quy trình mua hàng, thấy các từ như là đối tác này, người bán này, nhà cung cấp, ông ấy đổi hết thành nhà cung cấp bên ngoài. Thế thì bạn có thể thấy chuyện gì có thể xảy ra. Nếu một công ty nhỏ có 10 cái quy trình thôi thì có thể sửa đổi được. Nhưng nếu nói đến một công ty lớn có hàng trăm cái quy trình, nếu mà bảo đổi thì sẽ rất vất vả đấy. Mà đâu chỉ có quá trình mua hàng liên quan đến nhà cung cấp đâu. Có rất nhiều các quá trình khác nữa, như là quá trình thiết kế, quá trình kiểm tra đầu vào, đánh giá nhà cung cấp, vân vân. Ôi trời ơi, tưởng tượng mà xem, một đống quy trình phải sửa, rồi rà soát, rồi phê duyệt nữa. Chắc là tôi chết. Đúng là rất vất vả mà chả giải quyết được gì. Do vậy, ISO đã gọi cái gì là A2 mà trước đây bạn gọi nó là A1 mà vẫn ok và có chứng nhận ISO thì cứ giữ cái thuật ngữ A1 này mà dùng, đừng có đổi nhé. Tên gọi thì cũng chỉ là tên gọi mà thôi. Lưu ý thứ 6, nói về sự khắc phục và hành động khắc phục. Ô, hai thuật ngữ này ý là một, giống nhau phải không? Không đâu, sự khắc phục và hành động khắc phục là hai hành động hoàn toàn khác nhau. Ôi chết, tôi cứ tưởng giống nhau. Do vấn đề dịch thuật mà thôi. Nhìn tiếng Việt có thể là ná nhau, cơ mà thuật ngữ tiếng Anh thì nó hoàn toàn khác nhau. Đó là correction và corrective action. Công nhận là khác nhau thật. Bật mí nhé, chính vì vấn đề dịch thuật ra tiếng Việt này mà công ty Lala chỉ sử dụng tiếng Anh mà thôi, để tránh gây nhầm lẫn cho nhiều người sử dụng. Ví dụ như gặp vấn đề gì thì sếp mình sẽ bảo là Lala, correction nó đi. Hoặc là Vấn đề này nghiêm trọng đấy, cậu phải đưa ra hành động corrective action đi. bản chất của correction là xử lý luôn, loại bỏ sự không phù hợp đang gặp phải. Còn corrective action là loại bỏ nguyên nhân gốc rễ, root cause, để ngăn ngừa sự không phù hợp đó lặp lại. Đang định hỏi ông correction và corrective action là gì, thế mà ông đã trả lời luôn rồi. Tôi biết là kiểu gì ông sẽ hỏi mà. Riêng hai hành động này thì mình sẽ phải làm một video phân tích sâu hơn, nâng cao hơn cho mọi người. Mọi người chờ ở video sau nha. Còn ở đây, mọi người lưu ý rằng hai hành động này hoàn toàn khác nhau nhé. Lưu ý cuối cùng, thứ 7, bản chất của tiêu chuẩn ISO 901 là tập hợp các yêu cầu. Tức là nó bắt tổ chức phải làm những gì để tạo ra một hệ thống quản lý chất lượng, chứ không phải là hướng dẫn cụ thể tổ chức phải làm như thế nào để thỏa mãn các yêu cầu đấy. Tức là sao cơ Lala? Kiểu như là hàng sáng mẹ bạn bảo bạn ra chợ mua đồ ăn trưa, bao gồm thịt, cá, trứng và rau,
và phải trở về trước 10 giờ. Thì bạn có thể đi ra chợ từ lúc sáng sớm, lúc 5 giờ để mua được đồ ăn tươi, hoặc đi tầm 8 giờ, 9 giờ cũng được. Khi đi ra chợ thì bạn có thể mua thịt, rồi rau, rồi mua trứng, mua cá. Bạn làm thế nào thì làm, miễn là bạn có đủ đồ và trở về nhà trong thời gian quy định. Ồ, tôi hiểu rồi. Vậy tức là tiêu chuẩn ISO 901 chỉ liệt kê các yêu cầu ra mà thôi. Còn làm thế nào để thỏa mãn những yêu cầu đó thì tùy vào từng tổ chức phải không? Đúng vậy. Mỗi tổ chức có một bối cảnh khác nhau, sẽ có phương án, giải pháp thỏa mãn các yêu cầu khác nhau mà. Kiểu như đọc và hiểu ISO 9001 sẽ trả lời cho câu hỏi what, cái gì, phải làm cái gì. Còn bạn làm thế nào tìm ra giải pháp thỏa mãn các yêu cầu đó thì bạn sẽ trả lời được câu hỏi how, làm như thế nào. Lulu ơi, thế bạn đã trả lời được các câu hỏi how hết chưa? Đây, đến câu hỏi what tôi còn chưa trả lời hết xong, nói gì đến câu how? Đừng lo, nếu bạn cứ theo dõi các video của mình ra hàng tuần ấy thì bạn sẽ trả lời hết được câu what và how này. Như vậy mình đã nói về 4 lưu ý còn lại trong tất cả 7 lưu ý khi đọc về ISO 9001 cho các bạn rồi. Tổng hợp lại cho các bạn nhớ nha. Lưu ý thứ tư, dùng ISO 9000 khi đọc ISO 9001 thì sẽ hiệu quả hơn rất là nhiều. Lưu ý thứ 5, các từ vựng thuật ngữ sử dụng trong công ty bạn không nhất thiết phải giống hệt trong ISO 9001. Lưu ý thứ 6, sự khắc phục và hành động khắc phục là hoàn toàn khác nhau. Lưu ý cuối cùng thứ 7, hiểu được ISO 9001 thì bạn chỉ trả lời được cho câu hỏi what. Còn trả lời cho câu hỏi how thì phải xem video của Lala Plus hàng tuần phải không? Trả lời cho câu hỏi how thì tùy vào cách giải quyết của tổ chức. Cơ mà nếu xem được video mình hàng tuần thì sẽ hiệu quả hơn rất nhiều. Hy vọng thông tin này hữu ích cho bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.